Kính thưa quý bạn đạo, một trong những di sản quý báu mà Đức Thầy Lương Sĩ Hằng Vĩ Kiên đã để lại cho vô vi chúng ta là hơn 1.000 bài thơ mà Đức Thầy đã bắt đầu viết từ những năm 1958 cho đến năm 2009. Chúng ta với nhiệm vụ gìn giữ để không bị mai một theo thời gian và trách nhiệm truyền tải để bạn đạo có thể nghe, đọc được tất cả những bài thơ của Đức Thầy. Chúng tôi thành tâm đọc và phát hành trên mạng YouTube qua kênh Vô Vi Online. Thương mời bạn đạo lắng nghe và cùng đọc chung. Cùng đọc thơ Đức Thầy. Bài thơ Thư con đã đến tay Thầy. Thư con đã đến tay Thầy, ngày nay con hiểu việc này việc kia. Tự mình sửa chữa đêm khuya, trở về thanh tịnh chẳng chia mối tình. Hướng về thanh tịnh thanh thanh, trời ban tình đẹp. Con sanh ý trời, thành tâm tu tiến hợp thời, giải mê phá chấp, giữ lời cao siêu. Tự mình thực hiện chân điều, không còn động loạn cảm siêu thâm tình. Tình trời quá đẹp lại xinh, người giam động loạn hành trình khó tu. Ngày nay buông bỏ giải ngu, lui về thực chất. Trùng tu hoài hoài, thực hành khôi phục chẳng sai, chính con tự giác, tiếng hoài không ngưng. Rồi đây sẽ cảm từ từng, nơi nào cũng đẹp, cảm ưng luật trời. Tự mình tiến hóa hợp thời, chẳng còn mê loạn, giữ đời an yên. Tình trời chẳng phải của riêng, của chung thiên hạ. Tự xuyên đến trời, thực hành tiến hóa hợp thời, con tu con đắc, con thời an vui. Tự mình cố gắng rèn trui, đêm đêm tự sửa, an vui thức hồn. Vạn linh cũng vẫn sanh tồn, học xong bài học, giữ hồn lo tu. Không nuôi động loạn khờ ngu, con cùng trời đất, an du thực hành. Tự mình tu sửa mới thanh, trở về thực chất, đành rành an vui. Thâm tâm tự đạt đạo mùi, quý yêu thầy bạn, chung vui thực hành. Chẳng còn lý luận cạnh tranh, càng tu càng tiến, càng hành đến nơi. Con nay đang sống ở đời, trăm điều phải học, con còn khổ thêm. Tự mình tu sửa đêm đêm, giải mê phá chấp, ấm êm đời đời. Chẳng còn dẫn lý phân lời, lui về thanh tịnh, sống nơi an toàn. Cùng chung huynh đệ bạc bàn, tu tâm dưỡng tánh, đôi hàng lệ rơi. Thương yêu chỉ có cha trời, quý thương con đỏ, nơi nơi độ hành. Cùng chung nguyên lý đạt thanh, thành tâm tu luyện, thực hành đến nơi. Chúc con an rảnh thảnh thơi, đời là tạm cảnh, do đời dạy tu. Chẳng còn nuôi dưỡng khờ ngu, thành tâm tu sửa, an du đời đời. Chúc con tiến hóa hợp thời, thành tâm tu luyện, lập đời an thương. Quý thương Lương Sĩ Hằng. Bài thơ Thư con đã đến tay rồi. Thư con đã đến tay rồi, biết con động loạn đứng ngồi không yên. Cơ duyên nhồi quả gắn liền, khổ hòa trong khổ, rõ duyên Phật trời. Minh tâm kiến tánh ở đời, có vay có trả,
có nơi thực hành. Tu hành khử trược lưu thanh, quyết tâm giải nghiệp mới hành đến nơi. Khổ đau cộng nghiệp do trời, ân ban tình đạo mở lời nhủ khuyên. Cảm thông thiên địa hai miền, bình tâm học hỏi đạo duyên hợp màu. Tiến trình kẻ trước người sau, sát sanh tạo nghiệp khổ đau hơn người. Sửa mình tiến hóa chớ lười, chết rồi mới sống người người phải tu. Vạn linh tiến hóa lưu bù, tâm con hiếu học chẳng ngu hơn người. Giáng trần học khổ vẫn cười, bố đà hành triển người người nhủ nhau. Bạc tiền lại khó đổi trao, bố già thân yếu làm sao kiếm tiền. Chỉ lo tu luyện triền miên, lo tu giải thoát nối liền nguyên căn. Biết mình chẳng có khó khăn, trong không lại có dự phần đến nơi. Bố chưa đáp ứng được lời, con xin cái máy cha trời chưa ban. Gắn tu con mới được an, gắn hàng trật tự pháp quan giải bàn. Bố Lương Sĩ Hằng, Orange County, ngày 1 tháng 7 năm 1982. Bài thơ Roi Mây Xilin. Thuốc này chuyển mạnh tâm linh, kim hương được uống giao tình qua cha. Cha cho học nhẫn học hòa, vô vi đại hội trình qua cha trời. Năm châu đại hội khắp nơi, về đây hội ngộ biết trời biết ta. Vô vi xuất bản minh hòa, cha hòa rơi lệ tình ta tình người. Cùng nhau đón tiếp vui cười, cùng nhau rơi lụy khóc người cha yêu. Cùng nhau đóng góp thật nhiều, giúp người quê mẹ đang điêu luyện hồn. Phá mê phá chấp giữ hồn, ác ôn quy thuận ôn tồn dựng xây. Nguyện tu đóng góp hàng ngày, phát tâm cứu độ theo thầy về quê. Cảnh đời chẳng có chán chê, quán thông thấy rõ cha kề bên con. Roi mây Xilin càng uống càng ngon, các con đại phước lòng son giúp người. Bố nay xin tạm dứt lời, bố hôn tất cả con trời, bố hôn. Bố của con, Lương Sĩ Hằng, Westminster, ngày 6 tháng 7 năm 1982. Bài thơ Nhớ con thầy lại tạo duyên. Nhớ con thầy lại tạo duyên, giúp con tiến hóa nối liền căn cơ. Cảnh đời không khác giấc mơ, nay còn mai mất thiên cơ hợp bàn. Bình tâm khai triển nhiều màn, quy không điển giới thiên đàng ta đi. Cần tu sáng suốt tự truy, trời là chân lý uy nghi độ hành. Thực hành hướng thượng tâm thanh, cảm thông nguyên lý bức tranh của trời. Tu hành khai triển chân lời, trong không mà có đời đời dựng xây. Lui về thực chất vui vầy, tâm không là đúng, tâm này cảm an. Tự tu, tự tiến, tự bàn, đời là tạm cảnh tâm an thực hành. Chúc con khỏe mạnh tiến nhanh, thành tâm tu luyện đạt ranh Phật trời. Quý thương, Lương Sĩ Hằng, Montreal, ngày 16 tháng 6 năm 1998. Bài thơ Hành Trình. 66 năm sống ở trường đời, vui buồn lẫn lộn khó thời dựng xây. Tham dâm học hỏi hàng ngày, nuôi buồn nuôi khổ dịp may ngỡ ngàng.
Lắm khi rơi lụy đôi hàng, biết mình loạn động chẳng bàn được chi. Tự mình giải bỏ sân si, bằng lòng dứt khoát, tâm thì mới an. Từ đời qua đạo chuyển sang, tùy tâm khai triển, tùy đàn mà đi. Tự mình tái xét, nghĩ suy, quá trình động loạn cũng vì lòng tham. Sửa mình tiến hóa chẳng lầm, nay đà thức giác, diệt tham tiến lần. Lân la cực khổ từ tầng, trong không mà có, lần lần được tu. Sửa mình giải tỏa khờ ngu, giải phân đời đạo, trùng tu hoài hoài. Chân tâm có sẵn thanh đài, quý yêu trời Phật, tiếng hoài không ngưng. Dù cho thiên hạ người dân, cùng chung xây dựng cùng đường khai tâm. Biết cha nguyên lý mừng thầm, tầm đường tiến hóa chẳng lầm chẳng sai. Công phu luyện đạo hằng ngày, dũng hành tu tiến lập đài thanh cao. Lui về thực chất về mau, cảnh trời thiên quốc trước sau đạt thành. Mong con tiến hóa giới thanh, thành tâm tu luyện đạt nhanh hơn người. Chúc con tiến hóa nghỉ ngơi, hướng về thiên quốc đời đời dựng xây. Quý thương Lương Sĩ Hằng, San Jose, ngày 21 tháng 11 năm 1997. Bài thơ Cười để hiểu. Cười để hiểu, cười để vui, cười để tự hiểu tình người, cười để tạo thành sự an lạc, cười để giải tỏa sự phân ưu, cười để phá tan uất khí, cười chân lý cho sâu, cười quên đi thù hận, cười giữ phận làm người, cười rưới tươi mọi giới, cười tiến tới nơi nơi, cười không rời thanh nhẹ, cười sức khỏe nội tâm, cười âm thầm tiến hóa, cười con cá cũng vui, cười rèn trui thực chất, cười không mất tiền xu, cười an vui muôn thuở, cười thanh điển phát quang, cười muôn đàn rất hợp, cười chẳng ngợp mệt tim, cười làm thêm điều tốt, cười cốt giác người tu, cười không mưu tìm lợi, cười giải hết trần tâm, cười diệu thâm tiến hóa, cười giải phá trần tâm, cười mê lầm biến mất, cười thâm thẳm trời sao, cười đón rào không bỏ, cười sáng tỏ thực lòng, cười trẻ vui hợp nhất, cười trong trắng về không, cười thông dong tự tại, cười nhớ mãi không quên, cười căn nền tốt nhất, cười không mưu không lợi, cười vạn vật trầm ngâm, cười một lòng tu tiến, cười duyên đạo bình minh, cười chân tình bộc phát, cười khai thác đường tu, cười óc ngu trở sáng, cười thanh quang chiếu rọi, cười mọi chuyện đều hay, cười dịp may sẽ đến, cười sẽ mến trời cao, cười trăng sao vẫn chiếu, cười chẳng méo chẳng lo, cười thơm tho dịu ngọt, cười thấu lọt tai người, cười rưới tươi mọi giới, cười đi tới không lui, cười rèn trui tự thức, cười rõ hồn là chánh, cười giải tánh khờ ngu, cười an du tự tại, cười mãi mãi an vui, cười bằng 10 thang thuốc, cười thắp đuốc tự đi, cười sân si biến mất, cười chẳng giấu công khai, cười quang đãng trời xanh, cười vui hành tới đích, cười xích mích làm chi,
cười dự thi là chánh, cười giải gánh trược ô, cười nam mô tự thức, cười không tức không hờn, cười tùy cơn tiến hóa, cười chẳng có chẳng không, cười cuồng phong biến mất, cười y cất đạo tâm, cười âm thầm tự thức, cười giải mức ăn thua, cười chẳng mua chẳng bán, cười một lòng xây dựng, cười muôn dân sung sướng, cười đường hướng khai tâm, cười của công là một, cười dựng cột xây nhà, cười an vui ấm áp, cười khai vị ăn ngon, cười làm con vẫn khỏe, cười thêm trẻ không già, cười tình ta là một. Cười tự lột trần tâm, cười khai thông bát ngát, cười khai thác mê lầm, cười giữ tâm thanh sạch, cười bá mạch khai thông, cười việc càng giải quyết, cười thời tiết vẫn thông, cười trong lòng bớt bận, cười chẳng hận buồn lo, cười thực chất khai thông, cười không trong không nhớ, cười không nhờ ai cứu, cười hồn nhiên tiến tới, cười thoá mạ cũng không, cười một lòng tiến hóa. Quý thương Vĩ Kiên, Monaco, ngày 14 tháng 3 năm 1999. Bài thơ Cuộc đời sống được bao năm. Cuộc đời sống được bao năm, xác thân không hiểu khó khăn diễn hoài. Ăn vô đúc kết hằng ngày, lưu thông tắc nghẽn, dịp may tắc dần. Đạo đời khó tiến khó phân, mỗi tầng gián đoạn khó cân tình người. Sống trong dở chết dở cười, đời là tạm cảnh người người phải theo. Thở than than thở tạo nghèo, trí tâm không triển đeo theo bạc tiền. Tự mình tức tối tạo phiền, bệnh căn tái diễn khó yên cõi lòng. Tự mình thức giác cầu mong, tự mình trị được giải xong nghiệp trần. Thức hồn tự xét tự phân, đời là tạm cảnh tâm cần phải tu. Thực hành giải tỏa khờ ngu, trí tâm là một an du thực hành. Sửa mình tiến hóa thật nhanh, phần hồn là chánh hướng thanh đạt hòa. Càn khôn vũ trụ chung nhà, thành tâm học hỏi chan hòa tình thương. Tự mình thức giác mở đường, quy y Phật Pháp yêu thương thực hành. Đường tu pháp lý sẵn dành, tu tâm sửa tánh cạnh tranh chẳng còn. Đường tu sẵn có đường mòn, thực hành là chánh chẳng còn si mê. Trí tâm khai triển trở về, càn khôn thiên quốc mãi mê thực hành. Chiều sâu nguyên lý đạt thanh, từ bi rộng mở các ngành đạt thông. Thực hành định luật hóa công, thiên cơ biến chuyển một lòng tự tu. Vía hồn thanh nhẹ ngao du, bồng lai thắng cảnh tâm tu cảm hòa. Tâm tu phát triển gần xa, cùng chung dẫn tiến cùng hòa tiến lên. Quy y pháp giới đạo nền, tự quên loạn động giữ bền bỉ tu. Đời là lệ thuộc tiền xu, tham lam bực nhọc tạo ngu tạo khờ. Thực hành giải tỏa tâm mờ, chiều sâu rộng mở bơ vơ chẳng còn. Tự mình thức giác nỉ non, tâm tu dứt khoát chẳng còn si mê. Thành tâm tu tiến tự về, quê xưa thiên quốc muôn bề êm xuôi. Tự mình thực hiện rèn trui,
vía hồn thanh nhẹ, an vui tiến hành. Quý thương một kiếp hóa sanh, đến từ không giới, hướng thanh trở về. Hồn vui cảm động muôn bề, chúc anh tu tiến, tự về đến nơi. Quý thương, Lương Sĩ Hằng, Oroville, ngày 7 tháng 11 năm 1997. Bài thơ Kỷ niệm ngũ niên quy thức. Năm năm quy thức thức lời, trợ duyên tâm đạo thấy đời rõ hơn. Tự mình giải bỏ giận hờn, quy nguyên một mối rõ ơn Phật trời. Cùng chung quy thức hợp thời, nhớ thương người đạo do trời ân ban. Lệ rơi tuôn chảy hai hàng, trì tâm tu luyện đàng hoàng hơn xưa. Lưới trời giao cảm rất thưa, tình ưa tâm đạo giải mưa cõi trần. Hướng tâm đóng góp một phần, tình thâm giao cảm ân cần dựng xây. Nhớ thương mến cảm vui vầy, tình yêu sống động tâm này cảm thông. Cùng chung sum họp khai vòng, thương yêu tận độ một lòng tự tu. Giải mê phá chấp giải mù, trí tâm tiến hóa an du tâm hồn. Vô sanh nguyên lý sanh tồn, giải thông đời đạo giữ hồn lo tu. Năm năm tái hợp giải mù, cùng chung huynh đệ cùng tu hoài hoài. Hướng thanh tự thức thanh đài, trời ban tình đẹp ngộ ngày thương yêu. Trì tâm học hỏi học nhiều, quy nguyên một mối đạt siêu đạt hòa. Kính bái Lương Sĩ Hằng, ngày 2 tháng 9 năm 1991. Bài thơ Cờ Thiên Địa Nhân. Ba luồng từ điển phân minh, người chung một cõi hiểu mình là ai. Phân minh điển giới tiến hoài, ba vòng điển giới có trời có ta. Người tu phải cố học hòa, sửa mình tiến hóa mới là người tu. Chẳng còn suy nghĩ tiền xu, có trời có đất, có tu có hòa. Dù cho ở tận phương xa, biết trời hiểu đất mới là người ngoan. Cùng chung khai triển bạc bàn, những lời chân thật khai màn đạo tâm. Cùng vui chúc bạn tự tầm tự tu, chính mình mới thật là ngu. Tranh đua giành giật tiền xu ở đời, thiên cơ biến chuyển nhìn trời, thức thời thay đổi rõ trời ân ban. Kính bái Lương Sĩ Hằng, Vĩ Kiên. Bài thơ Đặt Sang. Mỗi năm đóng góp tiền xu, đặt sang soạn thảo trình bày chung vui. Chúc cho bạn tiến chẳng lùi, thành tâm tu luyện an vui phần hồn. Một năm mới có một lần, tóm thâu tài liệu góp phần dựng xây. Hình ảnh vui đẹp của thầy, hòa cùng các giới vui vầy cảm giao. Góp bài xây dựng đổi trao, cùng chung đóng góp ước ao thỏa tình. Thầy cùng xây dựng hành trình, thiền ca khai triển tâm linh thực hành. Người người hoan lạc hướng thanh, thực hành chánh pháp đành rành hơn xưa. Năm đi năm đến rất nhanh, thiền ca phục vụ các ngành giải thông. Cảm ơn trời Phật hóa công, toàn năng ban chiếu một lòng tự tu. Kính bái Lương Vĩ Kiên, Atlantic City, ngày 26 tháng 11 năm 2003.
Bài thơ Thiền viện tâm linh tự cứu. Triền miên học hỏi tự xuyên tầm, đời đạo phân minh lý diệu thâm. Có đến có đi hồn bất diệt, trời ban tình đẹp tự sưu tầm. Sưu tầm nguyên lý thâm sâu, thực hành giải tiến tâm sầu tiêu tan. Cùng chung học hỏi bạc bàn, quy y Phật Pháp cảm an cảm hòa. Thành tâm thực hiện gần xa, đời là tạm cảnh chung hòa tiến lên. Càn khôn vũ trụ tạo nền, bền tâm vững chí hồn lên cõi trời. Sửa mình tiến hóa hợp thời, giải mê phá chấp lập đời tân dân. Hiểu mình rõ rệt xét phân, hồn là chủ chánh ân cần dựng xây. Xa xưa cho đến ngày nay, sửa mình tiến hóa đổi thay thế tình. Càn khôn vũ trụ tâm linh, bền tâm vững chí quy hình trời ban. Chân tu thức giác cảm an, tình thương huynh đệ khai màn đạo tâm. Quý yêu trời Phật chẳng lầm, tự mình thức giác âm thầm tự tu. Hồn là chủ chánh ngao du, tầm đường tiến hóa trùng tu hoài hoài. Lương Sĩ Hằng. Bài thơ 10 năm thành lập Thiền viện 20. Kỷ niệm 10 năm đã đến rồi, không tiền không bạc vẫn tạo ngôi. Tâm linh phát triển về nguồn cội, xây dựng cơ đồ chẳng có thôi. 10 năm tiến hóa cảnh sang tồi, âm thầm tô điểm tự hồi thức tâm. Từ già đến trẻ tự tầm, đường tu chánh giác, uyên thâm đạo đời. Tu tâm phát triển lý lời, cùng chung xây dựng lập đời an khương. Đến nay cũng đã tự tường, đến không về có con đường tự tu. Tự mình thực hiện trùng tu, tình thương huynh đệ ngao du học hòa. Thức hồn nguyên lý tình cha, công phu thực hiện chan hòa tình thương. Núi rừng thực hiện gieo gương, cùng chung tiến hóa cùng đường tự tu. Cảm thông nguyên lý mê mù, cảnh trời tươi đẹp dự trù độ tha. Tình thương già trẻ chan hòa, thực hành chân pháp lập đà tiến thân. Mỗi người đóng góp một phần, dù cho khó khổ vẫn cần tự tu. Chẳng còn loạn động mê mù, về nơi thanh tịnh vẫn tu vẫn hòa. Thực hành mới rõ tình cha, độ tha không bỏ chan hòa tình thương. Thầy Tám, trích Lết 17, ngày 8 tháng 10 năm 1995. Bài thơ Hò Tạ Từ. Hò ơi bạn đạo ra về, nhớ thương không ngót mãi mê chân tình. Hướng về thánh giới địa linh, thương yêu xây dựng hò ơi. Thương yêu xây dựng hành trình quang khai. Hò ơi tâm thức miệt mài, cảm thông đời đạo tiến hoài không ngưng. Thực hành cảm thức hành trình, sửa mình tu học hò ơi. Sửa mình tu học cảm minh đạo đời. Hò ơi luật phải xa rời, về nơi thanh tịnh đời đời dựng xây. Quý thương thức giác hàng ngày, say sưa mùi đạo hò ơi. Say sưa mùi đạo đổi thay thế tình. Hò ơi phát triển do mình, tu tâm dưỡng tánh tâm linh hợp hòa. Sống vui sum họp một nhà, trong tâm thương nhớ hò ơi. Trong tâm thương nhớ thật thà quý yêu.
Họ ơi học hỏi được nhiều, giữ tâm thanh tịnh, đạt siêu đạt hòa. Biển yêu sóng động mặn mà, cùng chung thương nhớ họ ơi. Cùng chung thương nhớ chan hòa tình thương. Họ ơi sóng động như gương, hoa sen ướm nở, hương thơm khắp nhà. Tâm tư khai mở chan hòa, quy y Phật Pháp, họ ơi. Quy y Phật Pháp, thật thà tự tu. Lương Sĩ Hằng, Germany, ngày 8 tháng 6 năm 1992.